trước hết là hạnh phúc ạ. Về là vợ chồng bảo bán nhau rồi lo mà làm ăn, đúng không ạ? Khó khăn thì cố gắng vượt qua nhá. Ở gì thì điện thoại về đây. Chọn cái ngày lành tháng tốt để sánh lễ về để làm thủ tục tiếp theo đón dâu về nhà. Nói chung có lễ gì thì chúng tôi cũng thay mặt cho nhà gái xin tiếp đón những cái lễ của quý ông quý bà đến trong ngày của hôm nay. Gái một lần nữa xin kính chúc sức khỏe quý ông quý bà đang nội cũng như toàn thể bà con có bác một nay là lời chúc sức khỏe. Chúc cho hạnh phúc của hai cháu là càng ngày càng bền chặt trong sự dìu dắt giúp đỡ của quý hai họ và hai bên ở ngoài. Xin chân thành cảm ơn. Thấu hiểu nhau và sẽ luôn luôn hạnh phúc đến con đường mình chọn. Trong đời yêu anh ước muốn bây giờ.
hai cháu, chú mừng cùng các cháu, chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc, vợ chồng hòa thuận, cùng nhau nắm tay nhau vượt qua mọi chông gai của cuộc sống. Rồi bời để anh được thấy em luôn mỉm cười và hãy luôn siết chặt tay nhé, mà khó khăn cùng đương đầu một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Everything was perfect. I knew this love was worth. Đã làm em tổn thương nhiều như thế nào, nói anh nghe gì có những ngày nước mắt em rơi phải em tìm đâu đây, nếu cũng đời này chỉ toàn là dối trá. Anh mất đi tất cả mọi thứ ngoại trừ em, nếu trong đường dài mình gặp ngã, điều tốt nhất là ta sẽ đứng dậy cùng nhau. Đón tiếp quý vị đầy đủ, bà con hai bên cùng bạn bè từ Hà Nội, Sài Gòn và ở các nơi về đây chung vui. Chẳng biết nói gì hơn, một lần nữa xin trân trọng cảm ơn sự hiện diện của quý vị trong ngày vui trọng đại hôm nay. I'm waiting to make that vow that I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. Chỉ cần mình cùng bên nhau, bao gian nan sẽ qua mau. Sẽ mãi luôn che chở em cuộc đời mãi sau. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. Cause I love you, love you. I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something bad, something new. I'll be waiting till I hear. Chúc bạn Yến Linh trăm năm hạnh phúc. Mình về chung một nhà với bạn rồi, đừng có không nghe nha, vẫn táo mí nha. Hôm nay là ngày hạnh phúc của Yến Linh, và chúng ta cũng nói nào. Chúc mừng ngày Yến Linh.